Trong thế gian này, gặp được nhau là ý trời, nhưng ở được bên nhau hay không lại là ý người. Đã bao giờ bạn tự hỏi, tại sao có những cặp đôi cãi vã, hành hạ nhau cả đời, nhưng vẫn không thể tách rời, trong khi có những người tưởng chừng rất êm ấm lại đột ngột buông tay? Đó chính là hai chữ duyên và nợ. Phật dạy rằng, vợ chồng gặp nhau trong đời này không phải ngẫu nhiên, mà là do nhân duyên từ nhiều kiếp trước. Có người đến để trả nợ, có người đến để đòi nợ, và cũng có người đến chỉ để cùng bạn đi qua một đoạn đường khổ ải của nhân gian. Thế nhưng, đời người vốn dĩ là một dòng sông chảy xiết, không có gì là vĩnh hằng. Duyên phận cũng vậy, nó có điểm bắt đầu thì ắt sẽ có lúc lụi tàn. Thực tế đáng cay đắng nhất không phải là sự chia ly, mà là cố chấp níu kéo một sợi dây đã đứt. Nhiều người vẫn tự huyễn hoặc mình bằng cái nghĩa, bằng nỗi sợ mang tên, vì con cái hay sợ miệng đời dị nghị. Họ chọn cách tự giam cầm mình trong một ngục tù không song sắt, nơi mà mỗi ngày trôi qua chỉ còn là sự chịu đựng, mệt mỏi và oán hận. Bạn thân mến, Phật Pháp luôn hướng con người ta đến sự giải thoát và an lạc. Nếu một cánh cửa đã khép lại, nếu một cái cây đã chết khô, việc bạn tưới nước mỗi ngày chỉ làm đôi tay thêm rướm máu, chứ không thể làm nó xanh tươi trở lại. Duyên đến là do trời, nhưng duyên đi, đôi khi chúng ta phải học cách tự mình buông tay để cứu lấy linh hồn mình. Nhưng làm sao để biết khi nào thì nên kiên trì, và khi nào thì nên chấp nhận rằng duyên phận đã tận? Làm sao để phân biệt được những mâu thuẫn nhất thời với một cuộc hôn nhân đã hoàn toàn chết lâm sàng? Ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng chiêm nghiệm về 3 dấu hiệu cốt lõi mà Đức Phật đã chỉ ra. Nếu cuộc hôn nhân của bạn đang xuất hiện cả 3 điều này, thì đó là tiếng chuông cảnh báo rằng duyên đã hết, nợ đã trả xong. Đừng cố níu kéo để cả hai cùng thêm khổ sầu. Hãy lắng nghe thật kỹ, vì có thể đây chính là câu trả lời cho những đêm dài thao thức của bạn. Dạy mãi nhân quả, tại sao gặp nhau, tại sao tấn vỡ? Trong triết lý nhà Phật, không có gì xảy ra là ngẫu nhiên. Người ta thường nói, tu 100 năm mới chung thuyền, tu 1000 năm mới chung chăn gối. Nhưng tại sao có những người tu cả 1000 năm để gặp nhau, rồi lại dành cả đời để hành hạ nhau? Tại sao có những cặp đôi cãi vã, đánh chửi nhau từ trẻ đến già mà tuyệt nhiên không bao giờ bỏ được, trong khi có những đôi vừa mới thề non hẹn biển, cưới chạy được vài tháng đã vội vã chia ly? Câu trả lời nằm ở hai chữ duyên và nợ. Thứ nhất là nợ, sợi dây vô hình buộc chặt hai linh hồn. Phật dạy, có những cuộc hôn nhân đến với nhau không phải vì yêu, mà là để trả nợ. Bạn hãy quan sát thực tế, có những người vợ bị chồng đối xử tệ bạc, vũ phu, nhưng họ vẫn cam chịu, vẫn cung phụng và chăm sóc chồng đến hơi thở cuối cùng. Người đời nhìn vào bảo họ ngu muội, nhưng dưới con mắt của nhân quả, đó là họ đang trả món nợ từ kiếp trước. Kiếp trước bạn nợ họ một ơn nghĩa, hoặc nợ họ một lời hứa, nên kiếp này bạn phải dùng cả cuộc đời để bù đắp. Khi nợ chưa trả hết, dù bạn có muốn bỏ cũng không bỏ được. Có một lực đẩy vô hình nào đó luôn kéo bạn quay lại. Chỉ khi nào trả sạch vốn lẫn lời, sự gắn kết đó mới tự nhiên đứt đoạn. Thứ hai là duyên, sự đồng hành cùng nhau tu tập. Duyên là khi hai người đến với nhau bằng sự tương đồng về năng lượng và tần số. Họ đến để cùng nhau tốt lên, cùng nhau học những bài học về lòng kiên nhẫn, sự bao dung và vị tha. Đây là những cuộc hôn nhân hạnh phúc. Tuy nhiên, duyên cũng có hạn sử dụng. Có những người duyên chỉ đến đó thôi, bài học của họ dành cho nhau đã kết thúc. Ví dụ, bạn gặp một người, họ dạy cho bạn biết cách yêu thương bản thân, biết cách mạnh mẽ. Khi bạn đã đủ trưởng thành, đủ cứng cáp, người đó sẽ rời đi như một vị thầy đã hoàn thành xong chương trình giảng dạy. Đó là lúc duyên tận, nhưng không hề có nợ. Những cặp đôi này thường chia tay trong sự êm đềm, thậm chí vẫn có thể coi nhau là bạn. Hiểu đúng về duyên nợ để làm gì? Để chúng ta ngừng dằn vặt bản thân. Đừng tự hỏi, tại sao tôi tốt thế này mà họ vẫn bỏ tôi, hay tôi đã làm gì sai để phải chịu đựng người chồng này? Hãy hiểu rằng, có những điều thuộc về nghiệp lực mà mắt thường không thấy được. Khi bạn nhận ra mình đang trả nợ, bạn sẽ đón nhận nghịch cảnh bằng tâm thế bình thản hơn. Và khi bạn biết duyên đã hết, bạn sẽ không còn cố bám víu vào một chiếc bóng đã phai màu. Cuộc đời như một chuyến tàu,
Người lên kẻ xuống là lẽ thường tình. Người ngồi cùng bạn đến ga, cuối cùng chưa chắc là người bạn yêu nhất, mà là người có duyên nợ sâu dày nhất. Đừng oán hận người ra đi, cũng đừng quá bi lụy người ở lại. Mọi sự đều đã được sắp đặt bởi nhân quả công bằng. Nhiều người nghĩ rằng cãi vã là dấu hiệu của sự tan vỡ, nhưng thực tế, sự im lặng mới chính là lúc cuộc hôn nhân của bạn đang đứng bên bờ vực thẳm. Tại sao lại nói im lặng đáng sợ hơn cãi vã? Khi chúng ta còn tranh luận, còn lớn tiếng với nhau, nghĩa là trong thâm tâm ta vẫn còn hy vọng. Ta tranh cãi vì muốn đối phương hiểu mình, muốn thay đổi cục diện, và quan trọng nhất vì ta còn quan tâm. Lời nói lúc đó dù có gai góc nhưng vẫn mang hơi ấm của sự kết nối. Nhưng đến một ngày, bạn chợt nhận ra mình chẳng còn muốn nói gì nữa. Khi đối phương làm sai, bạn không còn giận dữ. Khi đối phương đi khuya về trễ, bạn không còn hờn trách. Sự im lặng lúc này không phải là sự bao dung, mà là kết quả của một trái tim đã hoàn toàn nguội lạnh. Phật dạy về khẩu nghiệp khuyên chúng ta nên giữ gìn lời ăn tiếng nói để tránh gieo nghiệp ác. Thế nhưng, trong quan hệ vợ chồng, sự im lặng độc hại còn đáng sợ hơn cả lời nói nặng nề. Đó là sự bạo hành lạnh. Khi tâm ta đã đóng cửa, mọi lời giải thích từ đối phương đều trở nên thừa thãi, và mọi mong cầu chia sẻ từ bản thân cũng biến mất. Lúc này, sợi dây duyên gắn kết giữa hai người đã bị mục ruỗng từ bên trong. Hãy nhìn vào những bữa cơm gia đình hiện đại. Người chồng cầm bát cơm, nhưng mắt không rời màn hình tivi. Người vợ lướt mạng xã hội để tìm kiếm niềm vui ảo. Ngôi nhà vốn là nơi để sẻ chia, bỗng chốc biến thành hai hòn đảo cô độc nằm cạnh nhau. Khi chiếc điện thoại trở nên thú vị hơn người bạn đời, khi việc nhắn tin với một người lạ dễ dàng hơn, việc nói một câu cảm ơn hay xin lỗi với chồng mình, vợ mình, đó là lúc duyên đã cạn đến đáy. Lời Phật dạy có câu, tất cả pháp đều do tâm tạo. Khi tâm bạn không còn chứa đựng hình bóng đối phương, khi sự tồn tại của họ trong nhà chỉ như một món đồ nội thất quen thuộc nhưng không cảm xúc, thì sự kết nối tâm linh đã đứt đoạn. Bạn im lặng vì bạn biết rằng nói ra cũng chẳng để làm gì. Bạn im lặng vì bạn đã quá mệt mỏi sau hàng ngàn lần nỗ lực không thành. Sự im lặng này chính là dấu hiệu đầu tiên của việc trả xong nợ. Khi người ta không còn nợ nhau một lời nói, không còn nợ nhau một ánh nhìn, thì ngày chia ly chỉ còn là vấn đề thời gian. Dấu hiệu 2, sự coi thường và mất đi lòng trắc ẩn nhé. Đây là phần cực kỳ quan trọng để giữ khán giả ở lại đến cuối video. Chúng ta vừa đi qua sự im lặng đáng sợ, nhưng nếu sự im lặng là một mặt hồ băng, thì dấu hiệu thứ hai này chính là những tảng băng sắc nhọn làm rướm máu tâm hồn bạn. Đó là khi tình yêu không chỉ biến mất mà còn bị thay thế bởi sự tàn nhẫn. Khi lòng từ bi biến mất, chỉ còn lại sự coi thường. Trong đạo Phật, cốt lõi của mọi mối quan hệ tốt đẹp là tâm từ bi. Từ là ban vui, bi là cứu khổ. Vợ chồng sống với nhau, ngoài tình yêu còn có cái nghĩa, cái thương. Thế nhưng, dấu hiệu rõ ràng nhất của một mối lương duyên đã tận chính là sự biến mất của lòng trắc ẩn. Hãy thử nhìn lại thực tế, cuộc sống của bạn. Có phải dạo gần đây, khi bạn ốm đau, thay vì một bát cháo nóng hay một lời hỏi han, bạn chỉ nhận được thái độ khó chịu vì không có ai nấu cơm? Có phải khi bạn gặp áp lực ngoài xã hội, thay vì là bến đỗ bình yên, người ấy lại tặng thêm cho bạn những lời mỉa mai như có bấy nhiêu đó cũng không làm xong, hay đấy là do cô anh kém cỏi? Sự coi thường chính là con dao sắc bén nhất cắt đứt sợi dây duyên nợ. Khi một người bắt đầu nhìn đối phương bằng ánh mắt hạ thấp, họ không còn thấy được giá trị của người bạn đời. Mọi ưu điểm trước kia biến thành lỗi lầm, mọi sự hy sinh trở thành điều hiển nhiên. Thay vì an ủi, họ chỉ trích; thay vì thấu hiểu, họ phán xét. Phật dạy rằng mỗi chúng ta đều có một ngân hàng công đức trong mối quan hệ. Khi lòng từ bi không còn, nghĩa là chúng ta đang rút cạn những chút phước báu cuối cùng dành cho nhau. Một người có thể chịu đựng được nghèo khó, có thể chịu đựng được vất vả, nhưng không ai có thể chịu đựng được sự coi thường từ chính người chung chăn gối. Khi bạn đau mà họ không xót, khi bạn khóc mà họ thấy phiền, đó không còn là một cuộc hôn nhân nữa. Đó là sự cộng sinh độc hại. Sự dửng dưng trước nỗi đau của người bạn đời là bằng chứng thép cho thấy tâm hồn họ đã hoàn toàn đóng cửa với bạn. Duyên nợ kiếp này
có lẽ đã trả xong theo cách nghiệt ngã nhất, trả bằng sự cạn tình. Đừng cố gắng thay đổi một người đã không còn lòng trắc ẩn với mình, bởi vì để yêu một người, chúng ta cần cảm xúc, nhưng để thương một người, chúng ta cần lương tri. Một khi lương tri và lòng trắc ẩn đã mất đi, cuộc hôn nhân ấy chỉ còn là cái vỏ rỗng tuếch. Nếu kéo một người coi thường mình, chính là bạn đang tự gieo nghiệp ác lên chính bản thân mình, nghiệp tự ngược đãi chính mình. Chúng ta đã đi qua sự im lặng và sự coi thường, những vết thương lộ rõ trên bề mặt. Nhưng dấu hiệu thứ ba này lại âm thầm hơn. Nó như hai đường thẳng, song song, dù có kéo dài vĩnh viễn, cũng chẳng bao giờ có một điểm chạm. Đó là khi hai người vẫn sống chung một mái nhà, nhưng tâm hồn đã thuộc về hai thế giới khác biệt. Dấu hiệu 3. Đồng sàng dị mộng, khi hai trái tim không còn cùng tần số. Trong đạo Phật, sự gắn kết bền vững của một cặp vợ chồng dựa trên tứ ba la mật hay đơn giản là sự đồng điệu về niềm tin, đạo đức và trí tuệ. Khi dấu hiệu đồng sàng dị mộng xuất hiện, đó là tín hiệu cho thấy tần số năng lượng của hai người đã không còn tương thích. Thực tế, cuộc sống minh chứng rất rõ điều này. Bạn khao khát một cuộc sống bình yên, trọng đạo đức, muốn nuôi dạy con cái trở thành người tử tế, biết yêu thương. Nhưng người bạn đời của bạn lại chỉ tôn thờ tiền bạc, bất chấp thủ đoạn, hoặc có lối sống buông thả, ích kỷ. Khi ấy, dù có cố gắng giao tiếp, bạn cũng cảm thấy như mình đang nói một ngôn ngữ khác. Những giá trị bạn trân trọng thì họ coi thường, và ngược lại. Vật dạy, vạn vật đều là năng lượng. Khi bạn tu tập, khi bạn thay đổi nhận thức và nâng cao tần số rung động của mình, mà đối phương vẫn đứng yên hoặc trượt dài trong những nghiệp xấu, một hố ngăn cách vô hình sẽ được tạo ra. Hố ngăn cách này không thể lấp đầy bằng tiền bạc hay sự chịu đựng. Duyên tận lúc này không phải vì ai sai, ai đúng, mà vì hai người đã hoàn toàn lệch nhịp trên hành trình tiến hóa của linh hồn. Hãy nhìn vào cách hai người nuôi dạy con cái. Nếu một người muốn dạy con bằng tình thương và sự thấu hiểu, người kia lại dạy con bằng bạo lực hoặc sự áp đặt thực dụng, thì mỗi ngày trong ngôi nhà ấy đều là một cuộc chiến ngầm. Sự tách rời về lý tưởng sống khiến mọi sự hợp tác trở nên mệt mỏi. Bạn cảm thấy mình đang phải gồng mình để hòa nhập vào một thế giới không thuộc về mình, và người kia cũng cảm thấy bạn thật phiền phức, đạo đức giả. Khi duyên đã tận, vũ trụ sẽ có cách để tách hai người ra. Sự khác biệt về hệ giá trị chính là cái cớ để mỗi người đi về phía con đường mà họ thuộc về. Đừng cố gắng kéo một người không muốn đi cùng đường với mình, cũng đừng tự hạ thấp giá trị của bản thân để vừa lòng một người không cùng tần số. Nằm chung giường mà tâm hồn cách biệt là một loại tra tấn tinh thần đau đớn nhất. Nếu bạn thấy mình và người ấy không còn tìm được tiếng nói chung trong những giá trị cốt lõi nhất của làm người, thì đó là lúc bạn cần chấp nhận rằng bài học chung của hai bạn đã kết thúc. Mỗi người cần một khoảng trời riêng để tiếp tục tu tập và hoàn thiện chính mình. Bạn có cảm thấy mình đang phải diễn một vai diễn, không phải là mình, để giữ hòa khí trong nhà không? Nếu có, hãy bình luận "Tôi muốn sống là chính mình" để tiếp thêm động lực cho bản thân ở phần tiếp theo. Chúng ta đã đi qua 3 dấu hiệu chính. Bây giờ là lúc bước vào phần 6. Tại sao chúng ta lại sợ buông? Đây là phần gỡ nút thắt tâm lý cho khán giả. Bạn sẵn sàng chưa? Chúng ta đã cùng nhau bóc tách 3 dấu hiệu của một cuộc hôn nhân tận duyên. Đến lúc này, chắc hẳn trong lòng bạn đã có câu trả lời. Nhưng tại sao, dù biết là khổ, dù biết là đau, chúng ta vẫn không thể nhấc chân bước đi? Tại sao buông tay lại là bài toán khó nhất của đời người? Phần 6. Tại sao ta sợ buông? Giải mã những tiền tích tâm lý. Tại sao chúng ta lại sợ buông? Lý do đầu tiên và lớn nhất thường được nhân danh bằng tình yêu, sợ con cái khổ. Chúng ta tự nhủ rằng mình chịu đựng là vì con, muốn con có một gia đình trọn vẹn. Nhưng bạn ơi, Phật dạy về sự thật chân lý. Liệu một đứa trẻ có thực sự hạnh phúc khi mỗi ngày phải hít thở bầu không khí đầy oán hận, im lặng và giả dối của cha mẹ? Cái vỏ bọc trọn vẹn đó đôi khi lại là liều thuốc độc hủy hoại niềm tin vào tình yêu của con trẻ sau này. Lý do thứ hai là sợ mang tiếng. Chúng ta sợ miệng đời, sợ gia đình hai bên thất vọng, sợ cái danh hiệu ly hôn sẽ gắn lên mình như một sự thất bại.
Đây chính là cái mà nhà Phật gọi là chấp tướng. Chúng ta quá coi trọng cái vỏ bọc bên ngoài mà quên mất rằng linh hồn mình đang héo úa bên trong. Miệng đời có thể nói một vài ngày, nhưng nỗi đau trong lòng bạn thì bạn phải tự gánh chịu cả đời. Dưới góc nhìn Phật giáo, sâu xa của nỗi sợ chính là ái thắt nút và chấp hữu. Chúng ta lầm tưởng rằng người kia là của mình, cuộc hôn nhân này là của mình. Chúng ta sợ mất đi một thứ thói quen, dù thói quen đó đầy rẫy sự độc hại. Chúng ta chấp niệm rằng đã cưới thì phải đi đến cuối đời, mà quên mất rằng vạn vật trên đời đều tuân theo luật vô thường. Không có gì là mãi mãi, kể cả những lời thề nguyện. Việc bạn nhận ra duyên tận và chọn cách rời đi không phải là một tội lỗi. Đó là sự thành thật với chính mình. Vật không dạy chúng ta phải chịu đựng khổ đau một cách mù quáng. Ngài dạy chúng ta cách nhìn thẳng vào sự thật để giải thoát. Buông bỏ ở đây không phải là vứt bỏ trách nhiệm, mà là buông xuống những chấp niệm sai lầm, buông xuống sự kỳ vọng rằng người kia sẽ thay đổi khi chính họ không muốn. Hãy giải tỏa tâm lý tội lỗi trong bạn. Rời đi khi duyên đã tận không phải là ích kỷ, mà là sự từ bi đối với chính mình và đối phương. Khi bạn buông tay, bạn trả lại tự do cho họ và mở ra cho chính mình một cơ hội để tìm lại sự bình yên. Đừng biến cuộc đời mình thành một bản án chung thân chỉ vì những nỗi sợ không hình hài. Bạn đang sống vì hạnh phúc của chính mình hay đang sống để vừa lòng định kiến của người khác? Hãy nhớ rằng bạn không thể rót nước cho người khác khi chiếc ly của bạn đang trống rỗng. Chúng ta sẽ tiếp tục với phần 7 để nói sâu hơn về vấn đề con cái, nút thắt khó gỡ nhất của mọi cuộc hôn nhân. Đây là phần quan trọng nhất để giữ chân người xem, vì con cái chính là lý do lớn nhất khiến khán giả của bạn đang chần chừ, không dám đối diện với sự thật. Chúng ta cần viết thật sâu, thật đau, nhưng đầy sự thức tỉnh. Phần 7. Con cái và nỗi đau, núp bóng sự trọn vẹn. Chúng ta thường nói, tôi cố chịu đựng vì con. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, đứa trẻ đang thực sự lớn lên bằng tình yêu, hay đang lớn lên trong bầu không khí độc hại của một cuộc hôn nhân đã chết? Sai lầm lớn nhất của những người làm cha, làm mẹ khi duyên nợ đã tận là tin rằng chỉ cần chung một mái nhà, con cái sẽ có một gia đình hạnh phúc. Nhưng sự thật thì tàn khốc hơn thế nhiều. Trẻ con là những thiên thần có trực giác cực kỳ nhạy bén. Chúng không nghe những gì bạn nói, chúng cảm nhận những gì bạn đang sống. Bạn nghĩ mình đang hy sinh cho con? Không, thực tế là bạn đang ép con mình phải sống trong một vở kịch dài tập. Khi cha mẹ lạnh nhạt, khi những ánh mắt nhìn nhau chỉ còn sự chán ghét hoặc dửng dưng, đứa trẻ sẽ học được gì? Chúng sẽ học được rằng hôn nhân là sự chịu đựng, tình yêu là sự giả dối, và hạnh phúc là thứ không có thật. Phật dạy về thân giáo, dùng chính cuộc đời mình để dạy con. Nếu bạn sống trong oán hận, bạn đang gieo vào tâm thức con những hạt giống của sự bất an. Đứa trẻ lớn lên trong một gia đình tận duyên mà không chịu buông bỏ, thường có xu hướng trở nên khép kín, mất niềm tin vào các mối quan hệ, hoặc tệ hơn, chúng mang tâm lý tội lỗi vì nghĩ rằng tại mình mà mẹ phải khổ, tại mình mà cha không được tự do. Hãy can đảm nhìn vào sự thật, một gia đình trọn vẹn về hình thức nhưng vỡ vụn về nội dung là một môi trường sống đầy độc hại. Chứng kiến cha mẹ cãi vã hoặc im lặng đáng sợ mỗi ngày gây ra tổn thương tâm lý sâu sắc hơn nhiều so với việc cha mẹ chia tay nhưng vẫn đối xử văn minh, tử tế với nhau. Khi duyên đã tận, việc chia tay trong bình an thực chất là một hành động từ bi dành cho con cái. Điều trẻ cần không phải là một ngôi nhà có đủ 2 người nhưng lạnh lẽo, mà là một môi trường có sự bình an. Khi người mẹ mỉm cười, khi người cha nhẹ lòng, đứa trẻ mới thực sự được hít thở bầu không khí của hạnh phúc. Đừng biến con cái thành lá chắn cho sự yếu đuối của bản thân. Đừng bắt con phải gánh trên vai sức nặng của một cuộc hôn nhân đã héo úa. Hãy để con thấy rằng đôi khi buông tay là để mỗi người được sống đúng với giá trị của mình. Và dù cha mẹ không còn ở chung một nhà, tình yêu dành cho con vẫn là vĩnh cửu. Đó mới là bài học về sự trưởng thành và lòng tự trọng mà bạn cần dạy cho con. Nếu con của bạn sau này lớn lên cũng gặp một cuộc hôn nhân như bạn hiện tại, bạn sẽ khuyên con hãy chịu đựng như mẹ hay hãy chọn sự bình an cho mình. Câu trả lời của bạn cho con chính là câu trả lời cho chính bạn lúc này.
Sau khi đã thấu hiểu về duyên nợ và nhìn nhận thẳng thắn vào nỗi đau của con cái, câu hỏi lớn nhất hiện ra là chúng ta phải làm gì tiếp theo? Chia tay không nhất thiết phải là một cuộc chiến, và kết thúc không có nghĩa là thù hận. Vần 8. Cách ứng xử khi duyên tận, trả nợ xong rồi, hãy mỉm cười bước đi. Đa số các cuộc hôn nhân khi tan vỡ thường kết thúc trong sự oán trách, đổ lỗi và tìm cách làm tổn thương nhau. Nhưng nếu bạn nhìn cuộc đời bằng đôi mắt của nhân quả, bạn sẽ thấy rằng hận thù chỉ là cách chúng ta tự buộc mình vào một cái nợ mới cho kiếp sau. Cách ứng xử đúng đắn nhất khi nhận ra duyên đã tận chính là trả nợ, mỉm cười, bước tiếp. Hãy coi những năm tháng chung sống, dù là đắng cay hay ngọt bụi, đều là lúc bạn đang hoàn trả món nợ tiền kiếp. Khi nợ đã trả xong, sợi dây tự khắc đứt. Thay vì oán than tại sao họ đối xử tệ với mình, hãy thầm nghĩ cảm ơn vì đã cho tôi cơ hội trả sạch nợ nần. Từ nay chúng ta không còn nợ nhau nữa. Khi tâm bạn không còn oán, bạn mới thực sự được tự do. Thực tế, một cuộc đối thoại văn minh lúc này là vô cùng cần thiết. Thay vì dùng những lời lẽ khẩu nghiệp để chỉ trích, hãy ngồi lại và nói với nhau bằng tâm thế của hai người trưởng thành. Chúng ta đã cố gắng, nhưng có lẽ duyên của chúng ta chỉ đến đây. Hãy dừng lại để giữ lại những kỷ niệm đẹp cuối cùng và để cả hai có cơ hội tìm thấy sự bình an. Chia tay trong sự biết ơn vì đối phương đã cùng mình đi qua một đoạn đường đời, đã cho mình những bài học về sự nhẫn nhịn và trưởng thành. Biết ơn không phải vì họ quá tốt, mà biết ơn vì nhờ có họ, bạn đã thấu hiểu hơn về khổ đau và vô thường, từ đó tìm thấy con đường tu tập của riêng mình. Đừng cố gắng biến người cũ thành kẻ thù, nhất là khi hai bạn còn có sợi dây liên kết là con cái. Hãy học cách buông bỏ cái tôi, buông bỏ sự thắng thua. Khi bạn mỉm cười bước đi, không phải vì bạn yếu thế, mà vì tâm hồn bạn đã đạt đến một tầng nhận thức cao hơn. Bạn hiểu rằng giữ một trái tim hận thù cũng giống như việc bạn uống thuốc độc nhưng lại mong người khác chết. Bước tiếp với lòng nhẹ tên, đó mới chính là sự trả thù ngọt ngào nhất đối với những năm tháng đau khổ. Bạn có đủ can đảm để nói lời cảm ơn và xin lỗi với người đã làm mình tổn thương để giải thoát cho chính mình không? Hãy bình luận buông bỏ để an lạc nếu bạn sẵn sàng thực hiện điều đó. Chúng ta đã đi được 8 trên 10 chặng đường. Phần 9 sẽ là về tu tập bản thân sau đổ vỡ, giúp khán giả tìm thấy ánh sáng phía cuối đường hầm. Sau khi đã dũng cảm bước qua cánh cửa của một cuộc hôn nhân tận duyên, nhiều người rơi vào khoảng không hụt hẫng trong trên. Phần 9 này không chỉ là lời khuyên, mà là một liều thuốc chữa lành để tìm thấy sức mạnh nội tại. Phần 9 quay về bên trong khi bạn nở hoa, đức hạnh tự tỏa hương. Hậu đổ vỡ không phải là dấu chấm hết, mà là lúc bạn bắt đầu một cuộc hành trình quan trọng nhất đời mình, hành trình quay trở về với chính bản thân mình. Sai lầm lớn nhất của chúng ta sau khi duyên tận là vội vàng đi tìm một người mới để lấp đầy khoảng trống, hoặc chìm đắm trong việc theo dõi cuộc sống của người cũ. Phật dạy, kẻ thù lớn nhất của đời người là chính mình, nhưng người có thể cứu rỗi ta cũng chỉ có chính ta. Giai đoạn sau ly hôn là thời điểm vàng để bạn thực hiện một cuộc cách mạng về tâm hồn. Thay vì hướng mắt ra bên ngoài để tìm sự an ủi, hãy học cách quay về bên trong. Khi bạn dựa dẫm hạnh phúc của mình vào một người khác, bạn luôn sống trong sợ hãi vì người đó có thể rời đi bất cứ lúc nào. Nhưng khi bạn tìm thấy sự an lạc từ trong tâm, đó là hạnh phúc tự thân, thứ mà không ai có thể lấy mất của bạn. Tu tập sau đổ vỡ không nhất thiết phải là lên chùa đi tu, mà là tu sửa chính mình. Hãy bắt đầu từ việc chăm sóc thân thể, học cách yêu thương lại những vết sẹo của tâm hồn. Mỗi ngày dành 15 phút tĩnh lặng để lắng nghe hơi thở, bạn sẽ nhận ra rằng thế giới vẫn đẹp, bầu trời vẫn xanh, và bạn vẫn là một cá thể tuyệt vời, dù có người đồng hành hay không. Có một quy luật tâm linh rất nhiệm màu, tần số nào hút tần số đó. Nếu bạn bước ra khỏi cuộc hôn nhân với tâm thế oán hận, đau khổ và đầy tiêu cực, bạn sẽ chỉ tiếp tục thu hút những mối quan hệ độc hại tương tự. Ngược lại, khi bạn dành thời gian để chữa lành, để học hỏi, để nâng cao giá trị bản thân và sống trong lòng biết ơn, tần số năng lượng của bạn sẽ thay đổi. Đừng vội vàng tìm kiếm tình yêu mới. Hãy cứ nở hoa bằng sự tử tế, bằng trí tuệ và sự an nhiên.
Khi bạn trở thành phiên bản tốt đẹp nhất của chính mình, vũ trụ sẽ tự khắc sắp xếp để những duyên lành mới xuất hiện. Những người có cùng tần số cao, cùng sự thấu hiểu và lòng bao dung sẽ tìm thấy bạn. Hãy nhớ rằng bạn không cần một nửa kia để trở nên hoàn hảo. Bản thân bạn đã là một vòng tròn vẹn nguyên rồi. Sự cô đơn sau đổ vỡ thực chất là một món quà. Nó cho bạn không gian để soi rọi lại những sai lầm cũ, để buông bỏ cái tôi ích kỷ và để học cách sống độc lập tự tại. Khi bạn đủ mạnh mẽ để hạnh phúc một mình, bạn mới đủ tư cách để hạnh phúc bên cạnh một người khác.